Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Văn Học Vlog và mình là Văn Học Lazada. Và trong video hôm nay mình sẽ giới thiệu các bạn một trong những cái huyền thoại mỹ phẩm hết sức nổi tiếng của Nhật Bản. Đó chính là Gatsby. Ngày hôm nay chúng ta sẽ đến với sản phẩm là sáp vuốt tóc Gatsby Moving Rooter Roller Matte đặn 15g. Đó. Nó sẽ có những cái size to 80g như cỡ này. Cỡ này là 80g. Còn cái cỡ nhỏ này nó chỉ có 15g thôi anh em. Đó. Đây, chính xác của nó sẽ là Gatsby này. Cái này nó sẽ có thêm công thức là Moving Wrapper. Cái này mình sẽ chia sẻ ở sau. Moving Wrapper nó làm gì. Và mã cái này nó sẽ là Google Max nhá. Nó cũng sẽ có tận 6 màu cơ. Ví dụ như nó cũng sẽ có một cái Gatsby nữa, nhưng cái Gatsby màu hồng này thì nó vẫn sẽ có công nghệ là Moving Wrapper, nhưng mà cái màu hồng nó sẽ là Spy S. Cái này mình sẽ làm video sau. Hôm nay chúng ta sẽ đi tiếp với cái lọ màu xám này. Đó, đây là bên ngoài của nó. Đây là size bé 15g, size to như 80g mình vừa lấy cái màu xanh xanh ấy. Đó. Rồi, cái này thì nó có cái đặc điểm đặc biệt gì và nó sẽ khác với những cái loại kia như nào? Theo mình một số thông tin mình tìm hiểu về cái Gatsby cái Vulgar Matte này thì đây là loại được dùng phổ biến nhất. Đó. Và vì sao nó được phổ biến nhất thì cái thứ nhất nó có công nghệ là Moving Wrapper này, Vulgar Matte. Đây là loại Gatsby được rất nhiều người ưa thích, tại vì đây là loại có thể dùng được cho tóc ngắn đến tóc trung bình, tức là cái độ dài của tóc ấy, các bạn tóc ngắn ngắn mình có thể sử dụng được, và những người có tóc cỡ trung bình. Còn nếu mà tóc dài thì dùng cái này thì lại không phù hợp lắm. Và thứ hai là cái mùi thơm của cái Gatsby Vulgar Matte này thì nó sẽ là mùi táo xanh, thơm rất là nhẹ và dịu và hơi ngát ngát một chút. Và một cái đặc điểm nữa của cái Vulgar Matte này thì nó giữ nếp rất là tốt luôn. Và vì sao giới trẻ lại rất yêu chuộng cái Gatsby xám này? Vì nó là, có thể nói rằng đây là một trong những loại watt khô nhất, và nhưng mà nó lại giữ được cái nếp tốt nhất. Đó. Loại này thì thứ nhất là cái mùi của nó là cái mùi thơm của táo xanh, và thêm một cái đặc điểm hết sức đặc biệt của cái Vulgar Matte này, tức là cái watt này nó sẽ là không bóng. Đó. Tức là chính vì thế mà nó không bóng khi các bạn bôi lên tóc, thì nó nhìn nó không bóng lộn, nhìn như kiểu mấy ông gọi là người ta khi mà dùng wax, người ta cũng rất nhiều người kinh nghị là mình bôi lên ý mà cái màu tóc mình thì nó bóng lên, bóng loáng này, trông như kiểu nó nhìn nó không được gọi là thẩm mỹ lắm. Nhưng mà cái wax này nó không có độ bóng, nên chúng ta bôi lên tóc coi như là nhiều người không phát hiện ra là chúng ta dùng wax hay là dùng những cái dung dịch để tạo kiểu tóc chẳng hạn. Một chút đánh giá về cái sản phẩm Vulgar Matte này, đó chính là độ cứng của cái lọ Gatsby xám này thì người ta đánh giá là 4/5, độ bóng là không có. Và chúng ta cái size mình dùng cho hair, tức là dùng cho tóc, thì chúng ta sẽ dùng được từ cỡ ngắn đến cỡ trung bình. Đó. Ở đây mình sẽ giải thích cho các bạn một chút về cái thuật ngữ là Moving Wrapper. Cái Moving Wrapper này nó là một trong những cái công nghệ mà giúp cho tóc, cái việc mà tạo kiểu tóc chúng ta sẽ được nhanh hơn, và giúp chúng ta có thể tạo được kiểu tóc nhiều lần. Còn nó có thêm một thuật ngữ đó chính là Smoothie Polymer, thì nó sẽ giúp chúng ta khi mà chúng ta tạo kiểu tóc thì nó sẽ đỡ bị dính hơn. Nó có hai công nghệ như là Moving Wrapper và Smooth Polymer. Đó là hai cái thuật ngữ về cái sử dụng trong cái wax Gatsby của Nhật Bản. Đối với sáp vuốt tóc Gatsby Moving Wrapper Ring Mask là loại wax có độ bóng thấp nhất, nó là Shine Free, một trong những dòng sản phẩm sáp vuốt tóc của Gatsby. Đây là cái sản phẩm giữ nếp rất là tốt, khô một cách tự nhiên, và cho phép những người sử dụng có thể dễ dàng tạo ra nhiều kiểu tóc khác nhau. Và cái sáp Gatsby của Nhật Moving Wrapper Mask thì nó thích hợp cho các loại tóc từ cực ngắn đến hơi ngắn, như vậy không thích hợp với những bạn sử dụng tóc dài. Rồi bây giờ mình sẽ mở ra xem bên trong nó như nào nhá. Chúng ta sẽ review qua một chút về bên ngoài này. Nhãn hiệu Gatsby có công nghệ là Moving Wrapper, giúp có thể tạo được nhiều kiểu tóc. Đó. Mã là Vulgar Matte. Ở phía đằng sau này, phía đằng sau thì cũng có thể rất là khó để review cho anh em vì nó toàn tiếng Nhật thôi. Mình chỉ nhìn thấy ở đây có công nghệ là Made in Japan, và cái size của nó là 15g. Đến đây có một số cái mã IRN nữa này. Đây là cái Gatsby thuộc dạng mini, có 15g thôi. 80g thì các anh em có thể dùng đến vài tháng.
Còn 15g này chúng ta có thể sử dụng cũng phải, nếu mà dùng ít thì cũng phải 2 tháng mới hết. Mà có khi nhiều ông mà chỉ có even đi đám cưới meeting hoặc là đi gặp gấu hẹn hò với crush thì chúng ta mới sử dụng, thì trước là 1 tháng các ông chỉ đi 4 đến 5 lần chứ không phải ngày nào cũng đi nhá. Nên chắc là dùng 2-3 tháng có kịp chẳng hết đâu. Rồi, mình sẽ mở ra bên trong xem thế nào. Nó khá là chắc anh em ạ. Đấy, xoay nó ra thôi. Lọ này thì không phải là lọ mới đâu, lọ này mình mượn được thôi, mượn để review chém gió anh em. Các bạn sẽ thấy rằng mở ra các bạn sẽ thấy là nó thơm rất là ngạt luôn, cực kỳ thơm, rất là dịu, rất là thơm anh ạ. Nó giống, nói chung là mấy cái mỹ phẩm của Nhật Bản thì tôi thấy nó có mùi na ná nhau. Cái này rất giống mùi wow cạo râu, nhưng mà đúng của nhà sản xuất có giới thiệu về cái Gulgamak này thì nó là cái mùi táo xanh các bạn. Đây, đúng như cái màu của nó luôn này. Chúng ta ra thì chúng ta sẽ thấy là nó là màu xám ghi nhá. Đó. Lọ cũng khá là đầy, dùng cho anh em có thể thoải mái. Rồi, bây giờ mình sẽ dùng thử xem như nào nhá. Rồi, và bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn sử dụng cái sản phẩm Gatsby Gulgamak Moving Rubber này. Đầu tiên là khi các bạn sử dụng thì hãy nhớ cho mình một số nguyên tắc như này. Đầu tiên là các bạn hãy gội sạch đầu trước. Chúng ta gội sạch đầu để loại bỏ hết các cái phần gầu và những cái chất bẩn mà tồn tại trên tóc, và nó sẽ giúp mà chúng ta có thể định hình được kiểu tóc nó dễ dàng hơn. Đó. Và sau đó thì các bạn có thể sấy khô tóc bằng máy sấy. Đó. Và có thể trải trước. Đây, có thể dùng tay để tạo trước cái kiểu mà các bạn có thể vuốt. Và bây giờ chúng ta sẽ sử dụng cái sản phẩm Gatsby Gulgamak này. Rồi, mình sẽ mở ra sử dụng từ nhá. Rồi. Đầu tiên là các bạn hãy thoa dùng các ngón tay này. Đấy, bôi này. Đó. Được không? Nó sẽ có cái màu mùi rất là thơm, thơm rất là dịu luôn. Nó giống mùi kiểu keo gọt râu ấy, mà đúng nhà sản xuất có giới thiệu về cái sản phẩm này thì nó sẽ là mùi táo xanh nhá. Thơm lắm các bạn, nhìn rất là thích luôn. Đó, chúng ta sẽ bôi lên các đầu ngón tay này. Đấy, mình sẽ lấy một ít và chúng ta bôi lên đây. Đó. Đó. Rồi, sau đó thì chúng ta sẽ xoa lòng bàn tay như này. Đấy, xoa đều lên. Thơm quá, nó lấy thêm hoặc ít quá. Cho vào đây. Rồi, xoa đều lên. Thơm lắm. Rồi, bắt đầu khi tay mà chúng ta đã có những cái này rồi thì bắt đầu chúng ta sẽ vuốt ở từ đằng sau lên trước này. Đó, vuốt đằng sau. Đó. Bây giờ nguyên tắc là chúng ta sẽ vuốt đằng sau trước. Vuốt từ dưới tận lên tận đỉnh đầu. Đó. Tiếp theo chúng ta sẽ vuốt. Đó. Chúng ta sẽ vuốt ở cái phần hai bên mai này. Cũng có một số, mình thấy một số các video hướng dẫn là người ta sẽ vuốt từ đằng trước lên, nhưng mình cũng vuốt từ hai bên mai này. Rồi. Các bạn có thể bôi lên ngón tay. Cái lần đầu tiên mà chúng ta vuốt thì sẽ dùng lòng bàn tay nhiều này, còn cái lần mà vuốt ở bên hai bên mai này thì sẽ dùng lên vuốt lên các ngón tay này. Đó. Thơm lắm ạ, thơm dịu đó. Rồi. Thơm cực. Giờ mình sẽ vuốt ở chỗ đỉnh đầu này nhá. Chúng ta nhớ là khi mà chúng ta sử dụng cái Gatsby này, tóc bao giờ cũng phải khô. Đó. Thì khi mình sử dụng cái này vào thì nó cũng sẽ có tác dụng làm khô tóc. Đó. Bôi thêm này. Thơm thế. Đó, rồi. Bây giờ mình sẽ vuốt ở cái phần trước này. Chúng ta sẽ vuốt từ dưới trán vuốt lên. Đó. Cái Gatsby Gulgamak này thì nó không có độ bóng. Các bạn bôi mình thấy mình bôi là hầu như là
tóc mình đã không có một tí bóng nào luôn, nhìn nó như kiểu khô tự nhiên ấy. Nhưng mà cái độ cứng của nó thì cũng khá là tốt, được đánh giá là 4/5 điểm. Rồi bây giờ mình sẽ vuốt ở trên đỉnh. Cái phần đỉnh là cái phần bắt đầu từ đây này. Phần này thì các bạn có thể là mình vuốt theo ý thích của mình. Thường là chúng ta sẽ vuốt ngược xuống đó. Đó. Cái kiểu mà như là xu hướng tóc bắt đầu từ vài năm gần đây thì người ta sử dụng nhiều là undercut, và cái phần gọi là cái phần mai này chúng ta sẽ vuốt rất là ít luôn các bạn. Chủ yếu là chúng ta sẽ vuốt ở cái phần này. Bây giờ mình vuốt cái phần ở phía trước này dựng đứng lên nhá, để xem cái độ cứng của cái Raspai này như thế nào. Đấy, xem cái độ cứng của Raspai như thế nào nhá. Test luôn các bạn xem nó cứng đến đâu và nó bóng như thế nào. Đó, bạn vuốt vừa xoáy ấy. Đó, ngầu không? Đó, tóc mình nó cũng hơi dễ che một chút thì nó cũng không được chất lắm, nhưng mà cũng lên rồi đấy. Đó, thêm một chút này. Đó, đẹp phết đấy. Còn chưa? Đây mà đi tán biết các em ngủ đổ ở mâm. Đó. Đấy. Mình sẽ vuốt ở cái phần mái một chút nha. Ôi, thường là chúng ta sẽ vuốt cái thời gian cái thứ này, nếu mà đúng như mà tôi vuốt chỉ 1 phút thôi, mà vừa chém gió thì thời gian nó sẽ lâu hơn. Đó, đó. Rồi, khá là cái kiểu này nó cũng ổn ổn rồi các bạn. Cho nó xem nhá. Đấy, nghiêng chất rồi. Cái này nó vướng cái khung màn hình, nhìn tôi bớt bị đốt đẹp sai rồi. Đấy, cái này sao nổ Raspai kinh không? Chắc lừ luôn. Ok đâu. Rồi, như vậy ngày hôm nay chúng ta đã dùng thử cái sản phẩm Raspai Moving Grouper Vulgar Mask, một trong những cái gọi là watt vuốt tóc rất là nổi tiếng của Nhật Bản. Một sản phẩm mà được giới trẻ bình chọn là yêu thích năm nhất năm 2016 ở bên Nhật. Đó. Đây là một lọ mini thôi, lọ 80g thì anh em dùng best nhẹ. Đây mình bôi từ nãy này, vẫn còn hầu như là cũng chẳng hao mấy đâu, trừ khi ông, tại vì cái này nó cũng dành riêng cho cái cữ tóc ngắn và trung bình thôi. Còn các ông đầu tóc dài dùng cái lọ này thì chắc là hơn thua các bạn. Đó, những cái tóc như cỡ của tôi sai cỡ nữa như này dùng rất là ok. Ồ, đó, rất là cứng luôn các bạn. Đây cái phần mái này, mình vẩy biết có gió hết này, vẫn tạo dáng rất là kinh, mà nó có đặc điểm là không hề bóng, chúng ta dùng như là không dùng luôn. Đó, ok. Một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip ngày hôm nay, và nếu thấy video hay thì nhớ các bạn nhớ like, subscribe kênh để chờ đón các video tiếp theo. Nhớ đăng ký ủng hộ kênh nhé. Ok, xin chào các bạn.